Hello anh em, hôm nay mình giới thiệu một sản phẩm tuy nhỏ mà có vỏ nhỏ nhưng chất lượng dành cho anh em nào thích sử dụng cho xe của chúng ta thêm phần mới mẻ và đầy màu sắc và thêm phần hiện đại thì mình nghĩ chắc là không thể không biết tới và không thể nào mà không mua được sản phẩm này ngay lập tức. Đó chính là bộ cùm công tắc Bassin On Off gắn cho xe máy, hay còn gọi là bộ cùm công tắc FZ. Thì mình giới thiệu luôn ở đây là cho anh em thấy được đây là cái cùm bên tay phải của chúng ta. Đó, anh em có thể thấy được, và đây là bộ dây đấu trực tiếp vô máy xe. Bộ công tắc làm rất là chắc chắn nên là anh em không sợ lỗi hay là hư bể gì khi sử dụng nhé. Đây. Và bộ cùm công tắc này gắn được cho tất cả các loại xe nha anh em. Đó. Rất là dễ sử dụng, rất là nhẹ nhàng hơn những cái bộ công tắc bình thường của chúng ta thấy. Và đây là độ lõi dây. Và đây là bộ công tắc FZ của sản phẩm bên Racing Group mình. Nếu như anh em nào thích thì hãy nhấn like. Còn muốn tìm hiểu thêm chi tiết thì anh em có thể nhắn tin trực tiếp qua Zalo hoặc Facebook ở dưới phần mô tả mình có để lại. Anh em nào muốn đến mua trực tiếp ở shop mình thì đến với địa chỉ 21 Lê Thị Hoa, phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức. Còn bây giờ thì cảm ơn anh em.